Zoom vô một chút ha. Zoom gần quá thì là bị Ủa mấy giờ làm năm giờ thôi? 3 giờ đúng không? Cái 3 giờ 15 đúng không? Không, đây là Em đi 4 giờ. Không, phải 3 rưỡi sao? 3 rưỡi ăn cái gì kìa mà? 2 giờ sáng đâu gì? Em chạy xuống tới Bình Tân à? Không, em đi đi để cho ông ba ở đây chắc trả lời cũng được. Khoa phải trả lời phải chỉ nó bóp rồi. Trả lời nó không hỏi gì đâu. Nhưng mà chú làm chị ngồi hả? Đi ngồi đây quen nhiều lắm. Chút đó là 370 đứa. Hả? Không, chú chút. Thì nó khó nói đó mà mình nuôi một đứa tới 4 năm rồi. Cho nên là mình mất cái nào cũng 4 năm đó thì mới biết. Chắc phải kéo cái rèm bên hông này xuống nè thì Mà chưa biết là trong cái đám học 400 đó là bao nhiêu chim hồn, mình muốn chim hồn cái nào mình được chim hồn. Trong mỗi đó anh cho là 250 đứa chim hồn, cho gửi ra tới 3 là 5 rồi. 50 đứa còn lên tôi đi chơi với nhà. Hai đứa nó mấy đứa thì thường là thấy nó ngại lắm, mình phải được 2-3 đứa trả lời nó hỏi. phải vô điện thoại. Em giấu mà gì nó khác hơn. Lớp em mở hả? Nó hỏi sơ sơ, nó biết gì đâu hỏi. Không, lên cái bài này của mình sẽ bị được nhưng mà lên chim nó hỏi em là chị đầu tư đây là em chứ. nó hỏi em là cái điện thoại trong này là cái điện thoại gì, cái điện thoại giả. Cái này cái điện thoại giả. Nhưng mà lấy gì cái thằng nó lấy thằng nó gọi cho em chứ mà gọi được nó không hiểu được cái gì giả. Internet đó ha. đúng rồi đó, là cái chuyện đó tập dễ dàng. Cái workshop của trên anh là lấy tim kiểm soát từ ra đi của cái phim không có đúng rồi. lấy cái chữ nó có liên quan. nhưng mà tự nhiên nó imitation game đấy, cái tất cả mọi người chú ý á tập trung nhau rồi. Imitation game nó chỉ nói về máy thì dễ không thôi thì bây giờ thì làm cái món sống gì để không thì nó phải dốc rồi. Không biết là có những cái gì đó liên quan mấy cái từ hiện tại Vì đâu có rồi sự phim việc tăng máu đó những cái đứa anh em nó biết nên Nó không có được. này ví dụ nó bị ép vô như hôm qua phòng em gái quá trời phòng dâu phòng em mà hai mấy rồi Mới đó cá nó đi chơi thì biết không cuối tuần này thứ bảy đi qua thì hai đi chơi. Nói chung có nhiều lý do để bây giờ sao vô nó bạn gì ý là sao vô nó em con gì bây giờ cứ xếp vậy thôi nó vô được hết mà nó vô đâu. Không, tụi em chẳng hạn tôi chọn anh chọn vô rồi đó. ví dụ như em có thể chọn ví dụ như là khoảng 1.000 đứa trong trường đó thì 800 đứa thích vô lớp gì đó thôi, còn 2 đứa còn lại chia ra các tháng 1 đúng không?
mỗi phút đó cái khác thì bao nhiêu đứa thôi. Dạ thì nó phải qua phút tiếp theo. Thì thôi thì tại vì giờ mở lựa chọn mở thì nó phải mắc cái điều phải bây giờ cái đáng dư đó sẽ điều ra thôi. Nó thích vô. Hợp lý quá rồi. Em cũng ráng thông cảm được chị cũng là cố gắng hết sức rồi. Sướng quá rồi nữa. Để chị phải nói với là khen thầy luôn nha. Em nhà em mà trẻ gì chị chỉ giấu em làm một khóc thôi chị cũng đưa em đi làm đi cô sách em cứ rất là giới thiệu chương trình giống như là anh Huy rồi và không phải lộn nhìn từng trải rồi nhìn anh chút xíu chưa có vợ mà còn tới cả chục năm nữa nói chuyện với anh em mình đúng không anh? Không có đâu, chưa có vợ, chưa có giàu chứ tiền chưa. Đúng không? Đúng không? Vậy thôi, being a man is a matter of age, but being a gentleman is a matter of choice, đúng không? Đó, cứ thể hiện đi, cứ thể hiện chút thôi đi. Em trẻ gì cũng chịu trẻ thì đi coi. Không, sau này em cứ xác định nó là nhưng mà em sẽ process của cái SC, bộ mặt của SC, cái hệ dạng của SC nữa. Đi từ từ mà ai biết ai cũng bóng mà. Rồi giờ sao anh giờ mình có tới thì anh có thử anh muốn thử mở luôn. Anh đang chờ Baxter nó lên cái livestream rồi bật cái livestream lên á. Live rồi. Live rồi gửi link đi. cái link khác á, cái link kia nó bị sót hết rồi đó. Vậy là giờ mới biết pha thì gửi em cái link của tính tin nha. Của không pha không cần. Thì có cần một cái để cho Baxter lên. Đúng rồi, Baxter là một cái em. Đúng rồi. Không tối nữa. Không có sao. Kéo đèn xuống thì sao? Kéo đèn xuống thì sao? Thử thôi. Nhưng mà hình như có một cái đề nào cái chất. Dùng cái góc này sáng quá. Em nè. Không, cái quyền hôm nay đó là chưa có cái viết ta được. Video đây mà. Vậy hả? Hôm bữa cái lật rồi lại sao nó lật lại đi. Không, lật cái màn hình chính livestream thì nó sẽ bị Mình của em có tạo một cái group ở trên là dành riêng cho bữa nay thì một lát nữa tại vì lúc mà anh lên thì đang nó là không có tụi mình sẽ phải im lặng hết không có nói chuyện được cho nên thì có gì mọi người cứ dắt qua cái group này nha. Nên hỏi anh đi lóc vô hai máy được không? được em cùng cái link này Chết rồi, nó lên 2 tờ giấy luôn, rồi không đi qua cái chỗ. Đi ngược lại anh đi ngược lại lấy được mà 3 giờ nó xong rồi. em để cái link của em Thiệt của tình đó. Thối quá là quên mất tiêu đi. Em đâu có ai nói gì anh đâu. Đứng ngay cái thang máy nhìn. Tụi em nói chuyện với nhau mà tụi em không có nói gì tới anh đâu. Hình như là bữa nay 15 tháng 11 giờ là được không có nhà được. Nói gì?
Là đường không có dao. Là được không có nhà được có nhà nghề. Có ba mẹ luôn hơn nữa là sẽ biết được. Phải có ba mẹ mua lần mà bỏ đây. Cả nhà luôn đó, thì nó có cả nhà luôn đó. Ở đi. Nhà nào mà ba với mẹ là cái nhà sẽ coi luôn đó. Khó lắm đó thì nếu mà mấy cái nhà mà mấy cái gia đình ở Việt Nam mà ba thế hệ mà nó không phải học rồi thì là cái giàu. Ủa sao không vô đi? Em có cái nó có mỗi lần này chắc là em nói Trên mình nói đâu em nói em nói rồi. em ở đây tức là em nghe đúng không? Thì anh Minh làm ở đây đúng không? Đúng rồi. Thì em ngồi đây anh nói gì phải nghe chứ. Em đâu nói gì gì đâu. Thì bữa nào gì phải làm. Thứ tư đúng không? Thứ tư luôn. Rồi học đây không kịp. Thế là mình quá. Thứ tư. Chắc là kéo cái thằng gì qua bên cho nó khỏi che cái mặt, đúng không? Cũng không che lắm đâu. Thì Nguyên mở cái YouTube lên thấy cho nó to. Mà mình YouTube hoài. Thôi không gì đâu, không gì chút. Đó. Không gì đâu, không gì. Marketing. Bữa nay YouTube chị bạn Lương đó là bạn làm copyright rồi. Vì đâu không research là không đưa những cái thông tin đúng không? Rồi đó là em làm thêm đó. Ở đây em có bạn học ba chúng em á. Hôm bữa Biết hả? Mai á. Mai nè. Mai là bạn em đúng hả? Nó bạn học cấp ba chúng em. Mà sao nó đi ăn thì sao? Ủa gì vậy? Em có được cái gì mà không thấy cái gì. Ủa? Vậy là đây là cái gì mà là cái gì này? Mở lên. Nó bắt đầu như rồi hả? Nó ao. Ê, em bây giờ em chọn tay để em gì đó. Dạ hai vậy. What? Ê. No. Ủa sao em chưa làm bây giờ nó đã vô sân bay này. Con chỉ quỳ. Tại vì em thấy cái sờ bay đó là nó phải có sẵn mới ra sờ bay được. Ủa không vậy? Chị thích nghe. Chắc giờ nó tăng lên mà và nó sẽ không có bị trắng như mặt nữa. Tiêu con biết mà thay vô lại đi. Đó đúng rồi. Đừng. Linh là chị Linh đúng không? Dạ, không mấy nữa. Chị cũng chưa thấy. Tại vì em chưa có cao. Em phải của em có cao.
phải số 3 trước đấy. Tại bữa bên đưa cái script ông lướt hết, tại ông bữa ông đưa em một cái script sẵn luôn, nói gì mà không có follow ra, không có cái đó. Thì nó bao nhiêu chứ gì? Đó em hả? Nó kêu Hết luôn đúng không? hết màu vàng nữa. Trời ơi. Một đó thì gặp lại hiện giờ em viết lên xong hoàn thiện cái quán của chị Tình. Thì lên hết em rồi. Em là chị hả? Em đưa chị. Lấy cái bằng keo đáy này mát lại. Giờ thì mát của chị Tình cái gì nè. Hình như dán xung quanh cái barrier á. Đúng rồi. Cái box. Chỗ này phải không? Quanh cái đó là position 1 rồi đó.
Ủa ở đây anh còn có cái gì rồi bây giờ tạo lại như mới hả? Như bây giờ thì không ai đóng hết rồi. Nó có ai đóng hay tự nhiên. Anh vô lại những cái Rồi xong, next. Chưa, hai bên chưa? Hai Dưới đáy bên chưa? hai bên nữa. Dưới đáy. để tên đi dạ. Anh để thì cái lớp rồi em có dẫn ra để tên vô lại đi anh. Anh cứ có người là bấm tay bên nhà. chỉ có để tên Rồi chưa? rồi anh tên nha. Dạ. Thì phải tay chào mọi người đi, mọi người đi có cái gì. Rồi, next. Đâu? Không có gì đâu chị. Xong rồi. Nó giấu luôn bỏ lại cho Linh Xong B rồi đúng không? Đúng rồi đó. Rồi B. Giờ tay nó đang đâu rồi? Sai đứa ba. Hả? Sai đứa. Là sẽ khúc. Đúng rồi, xa thì lúc nó mở tay nó mới không có cấn mà. Bởi vậy mới cần anh mát mà, chứ không có mát làm gì. Mát sát luôn đó nha. Chứ xa là coi như chút nữa cả clip lại liền đó. Xét luôn hả? Đúng rồi, sát luôn. Là coi như đúng position luôn á. Rồi, xích vô đó. Xét luôn á. Ừ, sát luôn. Chứ đừng có để cắt nha. Chạm mép luôn. Đúng rồi, chạm luôn. Rồi, bên mấy này nữa nè. Mấy dọc nữa nè ba. Mấy dọc này nữa nè. Rồi, không có rồi. Không có rồi. Dán chặn sát vô luôn, nó hở khúc mà. Xét luôn. Để mình biết là khi mà lỡ mà mình có cái đồ của mình là nó drop ra, mình nhét lại được. Anh hiểu không? Chứ mình để nó rộng quá, lúc mình nhét vô á, mình không biết để chỗ nào cho nó chuẩn. Rồi chưa?
video rồi đó. Chỉnh Nó không? phải đâu cái này luôn á. Vâng, Dạ rồi. có cái gì đó thì Đừng có liền em. Anh phải thì em gửi lên má. gửi lên trên tên rồi. Rồi. Sát mát luôn. Không mặt anh rung gần quá gì. Rồi, chuẩn lại. Đúng rồi đúng không? Chuẩn. Mà cái xe Rồi những cái bài thì sao? bỏ qua cái xe đây. Bỏ cái xe cái phải. Những cái bản sao không ở này. Tự xét quá mà, tự sao cao chút. Dạ. Cỡ đó đó. Vậy hả? Có tự chạy nên tôi tắt cho nó đỡ. Cái này là đúng B rồi đúng không? Đúng rồi đó. Nhìn hơi liệt. B nó phải qua bên qua đây chút. Ra ngoài cửa một chút xíu. Rồi đúng Wow. rồi. Rồi ok. Dạ. Còn nó cũng lên tắt như này nữa. Hãy bỏ một con ràng nó xuống nó nhìn sáng hơn. Ok. Cái kẹo đó. Thì lúc đầu á anh Linh là lúc đầu anh mới vô thì anh thấy là có hai cái sửa đổi giống như vậy. Là anh một bên với lại phần quán. Rồi anh kêu Bây giờ mình dạy thành một tại bên. vì anh sẽ nói là trước là xây hai cái gì đúng không? Đúng. Dạ, thì đó. Xong rồi anh sẽ nói gì thì không chọn xây ra xong anh sẽ biết được của hai là đúng hết. Cái mặt nó hai con mắt mấy. Gì hả? Em bắt cái này được là Nước slide bấm là anh bấm được đúng không? dạ Khi mà nó ở Baxter thì lúc thì em chịu có slide không? sau rồi nhưng mà tới cái khúc anh đi mà làm xong cái lọ đi vô lọ ra nó và mình sẽ hỏi mình phải cái xuống là nó cái nguyên liệu đó Thì lúc anh Huy mà slide không Huy anh nốt xong rồi đến lúc mà kêu này thì anh lại thì cái vòng ice cream của anh nha anh Huy thôi. cái thể anh đi Đúng rồi. Và mấy cái anh kia đó ví dụ như mà các bạn nào hỏi cho em về cái bếp đó thì anh sẽ làm thôi chứ còn cái này là phụ cho rồi nó quẩy tung chảo nghĩ liệt tình luôn mà để thử coi cái này nó được cao trên. Về lúc đầu con qua tức là khi mà anh trình bày slide luôn á là anh sẽ nói bữa là đó làm Baxter welcome everyone to SST là chú cho nó một tay nè, một tay 3 lần nè. Xong rồi anh trình bày slide của anh xong rồi anh back lại anh kia hello Baxter thì nó cũng smiley face. Không, từ đây vô Baxter thì nó tay face. đó mới là em hỏi còn anh lên lên lại em mở lên hết luôn cái mã rồi cái này nó đứng hơi méo cái này là người ta làm Nó không dựa hình lắm đúng không? cái camera cái này nó đứng méo so với cái bảng ABC luôn á. Tại bởi ABC là cố tình để méo. Thì nếu mà theo cái màn hình này thì robot là đứng giữa cái bảng ABC là vừa đúng ngay giữa màn hình luôn.
còn không á mình phải chỉnh cái giờ cái cam của mình. Giờ qua đây hả? Dạ giờ qua phải. Đúng rồi. Dạ giờ cái cam qua phải chút xíu. Vậy không phải không ta? Đỡ để yến đó. Làm Như gì? cái giờ qua chút xíu anh lật cái này qua chút xíu được rồi, anh bẻ tùm lum làm cái gì cho nó cong ra. Anh dời cái bàn, cái chỗ đó nó sẽ bị hở. Không, anh chỉ dời. À vậy hả? Ở như nó nhìn thấy không? Được rồi. Được chưa? Được chưa? Được rồi đó, giữa rồi đó, nhưng mà hơi nghiêng không? Cúi xuống hả? Đang đứng nhìn mình xích ra. Lên đâu? Ngửa lên á. Đang bị nghiêng rồi, nhìn cái mép bàn thấy Ngửa lên là không thấy cái cục màu đỏ nha. không có ngửa lên xuống đây rồi, nhưng cái mép bàn hơi bị nghiêng. Được chưa? Nhưng mà vậy thì nó ra ngoài cái khung quá, nó nhìn thấy cái mép của từ bên này rồi, phải để trong cái trong cái backdrop chứ. Anh đổi qua cái tab YouTube giùm em cái. Coi trên màn hình nhỏ là chi cho khổ vậy. Nè. Thấp xuống em sợ đưa lúc mà anh đưa tay lên quay á mình bị mất cái tay. Ngay cái cục đỏ là được rồi. Ao khỏi cái cung cái backdrop một xíu cũng được sao không? Nghe không? Ngay mid đồ. Em muốn làm cái gì là đi nói mình phải test hết đi rồi Giờ cái đến bạn mà demo Baxter là anh sẽ share screen của anh đúng không? Dạ. Còn trước đó là anh không share screen đúng không? Dạ. Vậy thì anh cũng phải anh sẽ lắp cái video cái này cái đi tiếp là mình cũng đi Muốn ra ngoài không người ta? Không phải chưa cái này chưa đấy. Anh có thấy anh touch cái là cái em MSD không? Đúng không? Em MSD đó là cái MSD đúng không? Cái gì đúng rồi, lên cái mấy cái mình biết thì đã Dạ, cái cái sản quan không có bản. Đó là liên còn rồi đó. là những cái chế độ điện thoại xong sau đó là cái hash này cái là cái chế độ cần phải là cái máy điện cái nó lại là mình cũng biết test thôi anh cũng có xử lý đâu
bên em học được hơn. Đó là đúng không? Thì chỉ cần mấy trăm đứa nếu mà mình chỉ nhận 4-5 cái là được rồi. Nhưng mà nói gì hả? Em định nó lại được không? Thì nó là mấy trăm đứa nếu mà mình chỉ cần có cái là mình chạy được. Là nó giống như vậy, anh tưởng lại rồi đó em. Trời ơi, gì vậy? Thôi em biết không biết chơi gì mình. Để mình kiếm nó về cái thời gian từ đây để mà nó thành sáng sớm mà quên thì đúng không? Mình cũng có biết tình đầu tư sẽ sớm mà sẽ. Nhưng mà cái bây giờ Nó sẽ là nếu mà thì nó đi rồi nó sẽ là không có nhất quán lúc nó luôn thì cái này chị hy vọng là nó có nó sẽ kéo hoài được cái sự kéo là kéo hoài được nó cái này kéo hoài thì nó sẽ bị xấu cho mấy Nói tôi là anh ơi, tôi là anh phải lần nữa nha. thì sẽ bị xấu cho mấy bạn này cái trên mấy chị bị sai tới cái hình cái đó cái sự của dưới nhá khi mình đã scroll down xuống nó sẽ không thấy được cái video nhưng mà cái này thì dạ đúng rồi em nói là cái thằng con Máy còn nó báo rồi cái đâu xuống quan một. Không biết nó có lưu cái file xuống máy này nhưng mà bây giờ cái máy này mà không anh mở thử cái Microsoft Edge mình đừng có lo cái thanh đó thì split được em nói thì cái thanh đó là thì split được đấy chứ mà phải 4 cái rồi thì nó full page này nè cái chạy từ đây mà xuống tới đây á là cũng có được 5-6 cái là gì không từ đây nó được không cho nó nha ở đây 30 mấy line nhé 30 mấy line thôi vậy thì người trong nó đạt được mục tiêu của cái đó mà nó tạo được cho người ta có cảm giác thì chỉ như mấy mình làm các bạn qua thầy thầy có học bữa chưa được cái qua đỡ cái tay em kéo mà làm gì nó bị tạt nó bị khó thấy nhưng mình dùng cái để việc làm cái kéo không thấy không làm cái dễ thấy giờ em tự tắt rồi em bật lại đó đây nè hai tay luôn cái dây cho mình lại nó cơ bản cái đơn giản đỡ cái tay á, dùng cái bả bây giờ nó lên liền à cái này là lên liền thấy không nó tích lên nhưng mà sẽ có nhiều lúc đó là nó bị cái này nè cái này nó có cái lõm ở trên từ từ đúng rồi. Nhưng mà thì cái là sẽ nói bữa là nó cái lõm nguyên mà nó nút luôn nó ở trên đó anh nói là bây giờ có cho cái mình rồi nào rồi vì đúng phải không bây giờ thì phải không đi thôi anh đi trên đây nếu thì nghe năm rồi anh đi trên này em 1.000 đúng không đây là trên này nè 1.000 đúng không bây giờ em phát anh đi sẽ bị 700 người nữa là bây giờ 700 mấy là người ta tự ô mấy ngàn nữa thì lắc giờ thì lắc luôn đó thì cô có thể phát 700 rưỡi nữa xe tới khoảng 50 người là lát rồi. Này website free mà. nó như cái website để biết quan từ Nhưng mà nói vậy thôi thì để như cái này để nó là ngay cái em cái đó chứ bạn kia đã để vẫn nữa tăng tiền còn lại biết mình này hồi nhỏ thì sự tôi biết đó là bắn những cái người hồi nhỏ thì đây đi nhé rồi thì chỉ có đâu biết mình ADSL hồi xưa đến lúc một mạng nó chưa có cái mạng mà như bây giờ nó là cái ADSL mà phải cấp quay nó cũng mới đầu ra thì nó sẽ bị cái hiện không tức là nguyên cái khu trường nó cho cái bằng không gì đó rồi cái là như sự có những đồ có những lúc nó bật lên nó bật cái này như cái bằng không thì như đó tức là lúc mà quá nhiều người qua cái bằng không gì phải xưa là yếu cho nên là xưa thì để chúng con thấy quét nước ngoài nên nó sẽ kéo bằng không xuống nguyên thì nó sẽ bị lắc cho nên hồi đó mà trong mét mà đang xem em thì họ bị lắc mà đứng xem nó là biết là trong mét đó thôi thì chứ hả cái mét nó kéo bằng không rất là nhiều sẽ nó bị bằng không cho nên là thằng nào mà trong dạ nó được giải giờ trong quét nó được trong giải mét giờ mà thôi thì nó biết liền bị bắt
Thế nên chắc mình cũng không qua kịp cái lần lắm rồi á. Rồi kia thì mà em mới xong cái thay cái anh tự tin luôn đi, anh gọi Ray xuống đi, chút nữa em nhưng mà có lần xóa trên xả vậy. Ví dụ mình đâu có xóa là anh quên rồi, cái thằng ý thức không liên quan, cái thằng ý thức nó đâu có store cho cái thằng heo cô này, thằng này biết rồi, thằng này nó dùng web app nó store cho cái tên hồn này, nó store cho cái device của nó là gì á. Như thằng ý thức đó là nó xài cloud để nó lưu, còn cái thằng này cái web này là tụi nó lưu internal. gì à? Ngáp anh ngáp. Nhạc hả? Cho nên là xưa mà mày chứ đừng có là mà bây giờ tôi được. Khuyên em đứng im nãy giờ cái sao chị nhìn vô cái một hành chơi tưởng đâu là một hành chị đứng. Ủa nhưng mà mình nói đây bà em thấy không? Con bé nó đang Quay cái nhiều lúc Nguyên lại thì nó đứng giống như là Anh em chưa làm gì anh nha anh. thôi em sợ lắm anh, tại vì hôm qua là tụi em bị đứng 2 lần xong rồi sáng thì đứng một lần rồi đó, không làm gì được luôn. hai người cái workshop này của anh nó càng gọi là nhiều challenge. Hậu qua cái workshop của em á là 2 giờ lại phải làm workshop, một giờ bên chưa có phòng làm luôn. Sau này kêu cái phòng đầu năm mới set up lên xong rồi phát hiện ra biết không, cái biên của đầu năm nó không có SDK, đâu có chạy xe ba được, hết phòng cũng không có phòng nào hết, mọi ông chung Nhưng mà có phần gì SDK chứ có profile không? anh không có SDK thì lấy vậy còn ba. Thì đó, nếu không thì vậy thôi. Đứng nè. Một số hết. Con mèo hai đứa lại đứng yên thật đó chứ. Đó đó. Cái con gọi thì đứng yên mà ra anh. Không mà hai đứa bên cạnh nó đứng yên, bây giờ mình hồi nãy thấy đèn cái chớp không biết là nó không. Đúng rồi, em mới thấy điện chiếc em mới nói đúng rồi, không phải thôi nhìn ra nó là cái Con này đúng không? ghê thiệt. Nó đọc lên chứ. Nó đúng rồi nó. Để lên tiếng là nó còn sống. Đó. Cái nít ta kéo lên như vậy là Qua Chỗ nãy rồi, đúng rồi, chỗ nãy vậy á. nó lại Rồi, cho nó qua khỏi các bạn. đang ngồi trên Wi-Fi. Em kiếm thầy để được. Anh thấy phòng của anh nó đèn mà không biết có lại nó đèn. Ông đi đâu rồi? Không có điện thoại. Chúng ta mở một cái clip xem cái này cái này. Dạ không, giờ em nghĩ là vừa viết lên cái phê thôi. thì thật ra lúc mà anh cho mình là đã có hơi nhưng mà chắc rồi Hello. Thì giờ là kêu là con có SSD nữa. Tao mang cái bài. Còn nếu còn muốn xóa thì nó bắt là maybe ready. alo bên em cái bạn rồi chị kiếm là sẽ đi chưa được đổi cái đất ra cho anh Thi đi không? Nếu cái hình trường mình chưa có lẽ cái này mình không phải thấy không có gì vui. Ủa mà thấy em ủa sao đi gì rồi? biết. Dạ.
Ủa khoan em nhớ là như là Nguyên có cài cho những cái medical đúng không anh ơi? Cái gì? Cái medical đó. Nhưng mà em thấy nó có medical cái máy này thôi. Medical là sao? Dạ nó là cái Dạ. Những lỗi mà nơi này là tên là gì nữa? Em dạ thử một lần thì em coi là có tiền kiểu như cho nó uống rồi thì ủa Nguyên hôm bữa em có xài bên ăn ra mấy nó tốt hơn luôn không được hỏi Ron mà đang chạy Ron em hỏi tắt lên cái tên. Không, Ron này, Ron này. Không có là sao mấy luôn. Không có xin, có xin luôn. Cái này thời gian cái mình set up rồi phải lâu. giờ nó chọn nói với em Sao vậy? Xong rồi, còn thế nào mà? Ủa lên sinh nhật Chiến nè. Nó chỉ có máu anh. Nó sinh đúng rồi, người ta phảiบอกgì thì như là nó sinh nhật giả đó. Tiền giả hả? không sẽ chứ không lên thì giấy tờ này thì anh nhớ hồi 15 tháng 10 40.000 cái chiều 45 không giấy tờ là có một tại sao không anh biết gì này cái chiều Facebook nó đã nhắc đúng. em chạy 1 tháng được không nhưng mà chạy tháng là cũng ra lắm á dạ mà phải anh chạy ơi anh đưa không phải là 2201 thì em anh cái người có người là sẵn đưa mình chạy 2 tháng là nhanh dạ 2221 dạ 2201 á Tôi làm cái điều đó vậy. dạ rồi anh thử không ồ anh đi rồi dạ là được dạ anh đi xích vô rồi đại cao rồi nó sẽ bớt lên máu cái 6 bạn đứa nào không biết cái gì nó phải cho cái thôi Không biết cái việc test này. Ủa việc test đâu có gì vậy? nào nó vô cái việc best của cái base rồi nó lóc cái base kia cái gì
chốt cái mới mà bên xuống kia đâu Thần profile của em ở trên đại cao rồi đó. chịu con anh sao Không muốn gì nào luôn. cái thành kia của em biết thành đó Đó, thôi để đúng bản chất của nó đó. Em thích thành kia thôi. Không? Cái hình kia là cái hình kia nó là cái hình để để trên không phải để trên cái Thế kia là tao màu xanh của phim nữa để cho trời nhiều. chưa để dành cho em hành để hỏi em không biết Em học là ở đây đúng học được mà mình phải để cái đầu thì được cái điều chị mà sớm cái đầu này quá nhìn một lần mà thôi giờ nó hơi sâu mãi thì hai không một có thể sai qua. ủa ba bên có ngày ra một cái mới đó Đi bên lát. cái này là em cháu chị biết không Rồi một ghép này các bạn đâu đúng rồi chiếc hôm nay thì rồi thôi anh hỏi ông ngoại đúng không thì em nói chung hello anh Huy. hello anh Huy. Hello anh Huy. Em nghe nào em đọc thấy Không nghe được anh Huy. Không nghe được anh Huy. Ủa cái mắt gì của nó? Nó lộn lại. Hình như con Baxter á. Không biết rồi bạn. Sao biết rồi? Nghe được anh Huy. Vẫn nghe cô. mình đi qua thì mình bên chị nha bên chị nha có làm một tiếng đâu có nhập vô mình nói cho đó thì cô mình lại rồi có mấy anh thử đeo cái Không, anh Baxter tắt tiếng tắt mic rồi. bên em có nghe được không? Trong cái em có cái máy vàng của em Thế hả? Thì tụi chị vừa có cô mà vừa bị lá nữa hết đâu bạn chuyện nào rồi vậy hết đâu bạn chuyện nào rồi vậy cái máy này không làm nó không trời ơi
em nói là không được khi họ từ nãy luôn. Nhưng mà cứ như mình nói thôi nha, ví dụ khi nói thì mình nói thôi. Nói bạn tắt máy lên đi. Anh lên ngoài, Anh nói bạn tắt máy đi. hả? Nói bạn quên tắt máy đi. Anh vẫn chưa rõ gì, tôi có nghe Chị có nói mà thầy tôi lắm rồi không có gì Lấy đèn đổ để lên cái người xong rồi để thấy để quay lại vẫn là cô anh cảm giác là bên kia đang mở loa, xong rồi cái loa nó bật vào cái mic bên kia nó bật vào bên kia đang mở loa ngoài đúng không? Bên em cho cái phần đó là có mở bị đấy. Nó giống như là cái tiếng phát ra loa nó chạy vào trong cái mic của cái máy này. Nhưng mà lát xác định là chỉ có được 10 người nói thôi đúng không? Thì mình view. Anh Huy biết không? Anh Huy anh tắt cái mic của mình anh liền. anh vô bị ngay lần đầu Alo, mọi người có nghe? Anh Huy với anh có nghe rõ không? Anh nghe rõ không? Có bị anh ra giấu anh Huy đợi em chút nữa. Dạ nghe rõ không? Dạ không có bị anh không, em nghĩ là cái máy của anh đó. Dạ, cái máy của anh
gì đó mà nó không tin chắc là để cho em không để em nói là bên em nay lát cho anh mới xài đắt của bên em nha. Dạ. Nó em còn đó không thôi? Không ăn thử mấy. Mấy cái này. Nên em nói Nguyên nó mang ra đây cho chị cái đắt đi. Có dạ bây giờ mà đầu tiên thì anh chưa có cái phần của anh mà Nguyên biết là vẫn có cái phần profile của anh nữa cho nên là anh sẽ không có được hình luôn. Thì bây giờ dạ thực ra cái lô tới của mình đó là cái trả lúc mấy cái trận của mình là lúc 3 giờ thì 2 giờ 45 nó được cái chuyến thì anh với bạn mình là không nói cái gì trên đó em sẽ là người bấm start thì ra rồi em chiếu cái trước 15 phút đó 2 giờ 45 tới 3 giờ thì kết thúc thì ở khoảng 3 giờ cái 5 á em sẽ tráp lên cái phone này nè em nói là cái người giá rồi là mở máy mở cho em cái audio là gì đó ví dụ vậy là dạ vậy thôi như vậy thì anh off luôn anh off cho anh nghe từ đầu rồi anh suy cho tới khi nào anh lên ngoài anh lên thì anh mới mở ra rồi anh không rồi anh thử cũng vậy à Vậy hả? Vẫn chưa sáng cái mặt của nào? Không thay đổi. cái mặt bếp buồn thì chắc rõ đấy. Dạ không anh Rõ không chưa? anh rồi gọi đi anh rồi anh gần với lại team operation không cũng vậy anh ơi đúng rồi có kéo lên đi nó sáng bên đây là tại vì cho nên là bây giờ anh Huy anh ngồi xem chương trình từ đầu xuống đi cho tới khi nào mà anh xong cái cuộc đó thì anh giới thiệu anh cái cần biết anh mở ra anh giới thiệu Rớt luôn. Để cái kêu rồi anh là cái người để luôn nhá thì bạn hỏi Đây student đây nhiều student nữa nha. Thêm chọc chuyện và lúc đó là anh mời em mừng Lại thôi. Các bạn là do anh đi mà. Dạ, tức là ví dụ tức là bây giờ tới cái khúc mà cái slide lần kế cuối anh giới thiệu những cái thứ về profile của mình cái slide này dạ anh nói là ví dụ như để cho các bạn hình dung hơn rõ hơn về cái ngành học của mình thì các em có thể truy cập vào cái online showcase của trường và theo cái địa chỉ này thì lúc đó là em chat luôn với cái file trình luôn cái cách nhưng mà lúc đó là anh chưa thấy anh chỉ có đặt trên cái của mình thôi. Dạ trong đầu tiên với cái này thì tới cái phần cái qua cái biết là anh chị là sẽ nói là bây giờ chuyển qua cái phần câu hỏi đặt câu hỏi cho chúng ta nhưng các em có ở đây có đúng một câu hỏi thì chắc vô thì hay rồi thì lúc đó là anh mở ra để lại thì ở trên màn hình là chỉ có anh và anh nó chỉ có hai chữ số mà chỉ có anh với anh đưa câu hỏi thì em sẽ xin câu hỏi lên thầy anh đặt câu hỏi anh đưa màn hình câu hỏi cho anh sẽ chỉ luôn là anh sẽ trả lời câu hỏi đó còn anh chuyển qua trang anh của anh với anh cùng nhau anh trả lời câu hỏi này. Dạ
Dạ anh hỏi là cái đó thì em tin là anh luôn cũng được, tại vì em chọn câu hỏi là anh không có cần phải bị mất tập trung này qua cái việc là phản hồi là câu hỏi. Dạ bên khi anh làm câu hỏi sẵn cho anh luôn, và anh chỉ có một ví dụ như anh nói là đây có biết gì đó cho việc câu thứ một thì tới khi nào mà đến tới khi nào mà kết thúc hoặc là sau câu hỏi nào đó kết thúc thì em sẽ viết tắt ở cái bên cạnh anh viết tắt bằng chuyên thức của mình. Anh chịu khó xíu cái tắt mình giúp em khi nào mà nó có notification nó hiện lên á thì là tụi em đang phóng cái tín hiệu giới hoặc là tư vấn tư vấn giới để anh. Ví dụ như em nói là cho em câu này là mình nghe cái gì thì là anh biết là câu hỏi này là câu hỏi tiếng thì cái phương thức này nó cũng là cái chỗ mà ví dụ như tại vì có một mình anh ở trong phòng đó không, cái lúc mà anh đang xem mà anh có vấn đề về kỹ thuật là anh có muốn hỗ trợ gì về cái em nó cần có sự chắc lên cái phương thức này để tụi em dạ rồi nó như vậy thôi đó anh. Dạ anh nói thì em xin hỏi cái điều này dạ mất luôn em nói một cái em nói một cái khúc này em nói video của chuyên em nói là mình có một cái đoạn video clip giới thiệu về SSC mới vừa làm xong luôn. Các anh thấy cái đó rồi đúng không? Thì sau khi anh Minh làm xong workshop á thì anh nói là sau đây còn giới thiệu về các chương trình học của SSC nhưng mà anh cũng bận phải cái thuyết trình mà mọi người xem một lần cái muốn giới thiệu về khoa thì cái này em sẽ nói cái thuyết này cái thuyết này là nó chỉ có 2 phút mấy rồi. Dạ. Thì sau cái thuyết đó là anh Huy là anh hỏi cách anh tự giới thiệu anh là anh thì xem về cái việc dạ xong hết rồi đó anh xem bài anh Huy anh hỏi thử ra đi có một mình anh là có thích ra dạ rồi tức là đó anh mình có refreshment ở dưới L1 á anh thì anh xuống thấy cái gì đó lên nhận ra nha hả cái gì muốn được kém thôi dạ không em nói giỡn chứ trong vòng 5 phút nữa em sẽ chiếu cái video nha đúng không dạ anh ngồi gần cái đó nói anh kéo cái laptop lại gần cái anh biết tiếng hơi nhỏ hơn cái tiếng mình alo chị Trúc ơi, chị Trúc nghe nói hỏi gì anh nói dạ rồi anh dạ rồi ok rồi chị Trúc sẽ anh dạ chọn cái dạ rồi thì bây giờ là anh off cam off mic anh xem live nói nha rồi như là em không chịu bị quay là lên chút nói tự nhiên là chút nói nữa ngồi lên sofa không nói được nữa nói được của em mà nó nghe nè có cái camera gắn vô đi cái đại diện bên ngoài không anh bị camera ổn luôn chị mờ em có chị mờ thôi chúc mọi người ok ạ chúc mờ thôi chứ chúc mờ thôi mọi người đều ổn đẹp mà. bây giờ cái máy của anh để được máy này đúng không? Dạ máy này được. Dạ nó nói là anh bị từ bên máy bên Huy á, bên đó là mở một cái loa nào đó, cái loa nó bận ra nó làm biết lại. Không nhưng mà máy không Huy chị nghe mà máy thứ ba của chị là không được vậy.
Đúng rồi. Vấn đề là chỗ đó. Đúng rồi, anh Huyên hỏi. Lúc mà chị nghe với lại hồi nãy giờ là chị đang nói với chị anh Huyên qua này nè là bảo chị anh. Thì đó là vấn đề nằm giữa cái máy này với máy anh Huy thôi. Mình chạy liên quan đến nhau cả. Hơi còn xa mà. Có hai anh không có test cái này với nhau. Không, bây giờ em như là em mở sẵn cái máy này lên đi. Presenter luôn. Cứ mở một máy presenter để khi nào cần thì bật ra. Thôi, máy cái ổn mà, máy nó ổn mà. Đúng rồi. Rồi khi nào cần chạy qua thì biết sao không? Phút cuối là cả hai anh đều lên hàng chung. Bây giờ thấy Chút nè, chút máy nó máy là cái ngoài Đây, mọi người ơi, nhanh lên đi nha, mình còn có 2 phút thôi á. không còn được đâu. 3 phút. không để giúp mình ra nó thấy nó cứ lật quét vân vân. Rõ nó không buồn luôn ạ. Đâu được mà. Thôi đấy thôi. Dạ dạ ổn. Cái ổn đấy. Có đấy không? Ok, chuẩn bị nha mọi người nha. Chị đặt em này. Bây giờ có biết Bình vật để camera đi luôn hả? Không, Đặt đi. Baxter thì để ý là Baxter thì cũng không nhìn anh luôn. Trong lúc mà em bật cái này nhưng mà xa bây giờ là mọi người sẽ thấy nó. bây giờ sẽ để Baxter ở đây đi. Để bắt sợ ở đây đúng rồi. Rồi chuẩn bị cho mọi người em xa. Thì bắt đầu rồi đó mọi người ơi. Đúng rồi, cao vô rồi.
Nó flow lên, nó sẽ cho chúng ta
Thì lúc này là đang nhạc chill với cái chân đó là gì không khai tay luôn. Tại vì cái nhạc này đúng không nên anh đọc luôn rồi.
Hello, everyone. Okay. Well, welcome to SSD, and I hope you have enjoyed the videos that we have put so far to represent and introduce Amity to you all. My name is Min, and I am a lecturer here in SSD MIT, and I'm very happy to be here today and to share some experience with you and to be running this workshop. Okay, so can I have my slide, please? Yep. Okay. So I can see that some of you have asked some questions regarding Baxter already, and of course you see that the show today and the style of the show today is very much Baxter. But the focus for our workshop is on the experience that you might get and you will get should you become an IMIT student. Okay, so today, my name is Min, and joining with me today is Mr. Min Bhutan. He is also an associate lecturer here in IT, and Mr. Kwan, which is a teaching assistant in the robotics and mechatronics program. So just a little bit about myself before we move on. So, I get to know you and you get to know me as well. Okay, so I have a Bachelor of Computer Science degree from Monash University in Australia. And from there, I worked a few years, 3 years, as a software engineer in Australia before I decided to come back to the University of Monash and decided to do the Doctor of Philosophy in Computer Science. After that, I worked as a research fellow and also a lecturer in Monash before I moved on to work in the University of Queensland in Brisbane, Australia. And then I decided that it's time to actually widen my experience, and I decided to come back to Vietnam and work as a lecturer in IT here in IMT Vietnam. So today I wanted to talk a bit about robotics and automation, but not just that. I want to talk about how robotics technologies and automation technology have played a big role in the evolutions of our society. And one of the terms that we have heard so far, and a lot as well in the last few decades, is how industry have evolved. And we have heard a bit about Industry 4.0. So what is Industry 4.0? Okay, I have a question here. Somebody tried to define this as a new industry revolution phase that focuses on. I have figured out that. Can anyone tell me what is the focus really in Industry 4.0? Anyone? You can see there's a lot of different figures and different entities that play parts in the Industry 4.0. But there's one single thing to stand out in that figure there. IoT, okay, Internet of Things. Is it really? So we can see, computers in there. We can see drones in there. We can see a little blue clouds in there. We can see factories in there, satellites as well. But the one thing that actually stands out in this figure is the connectivity between these entities. You see there's a blue line that goes across the whole figure and connect every little business there. Right, so interconnectivities or connections or network is the one thing that like Industry 4.0 or Internet of Things makes sense. So an answer like cloud service or IoT is a good answer. But what's really power
such service or such technologies is the power of networking. Okay? So then come other focuses as well. Automation, right? So using the connection between all these pieces, we try to automate the work and the activities. And then machine learning. Okay, many of you have heard a lot about machine learning, artificial intelligence, and etc. And so I hope that we have a chance to talk a little bit about machine learning and artificial intelligence today as well. And finally, real-time data. Okay, so there's a saying lately that say that data is the new electricity. Why? I would like to elaborate on that later as well. But then if you keep talking to people about Internet of Things or in Industry 4.0, they may ask you, so 4.0, well, what was before it? Was that Industry 3.0? Was that Industry 2.0? In fact, there's a bit of history on this, right? And I just want to spend a bit of time today to talk about the industrial revolution that we have gone through as human beings. Okay, so we start with the first industrial revolution here. And this happened between the late 1700s and early 1800s. So what really happened at that time is that people discover the power of steam engine. With steam engines, people, and especially manufacturing, started to evolve from manual labor to a more optimized form of labor performed by steam power engines and other types of machine tools. So the figure there, you can see that people are now gathering in factory and start building and generating and producing more products. And that's come from the fact that we moving from very simple tools to something that is more mechanical, and steam engine was the power that triggered the first industrial revolution. Then come the second industrial revolution. Now, this happened in the early 20th century, where we introduced the use of steel and the use of electricity into factories. And electricity is very important here, guys, because the invention of electricity, I think, was one of the most inventions in the humankind, in the history of humankind. So with the use of electricity, we increase the efficiency, and we also increase the effectiveness of manufacturing, and at the same time too, we can make machines more precise and more mobile. That was something that actually made manufacturing a lot faster, a lot more precise, and at the same time too, produce or introduce the concept like assembly line, with boost productivity a lot. And come the third industrial revolution. Now, there's something here I want you to look at, especially the figure on the right-hand side. What is different between the third industrial revolution compared to the first two? Anyone? Automatic, yes. This is the light, yes. Okay, so this is our first industrial revolution. Have a look at the figure. And then this is the second industrial revolution, and the photo there. Now come the third one. So what do you think the big difference that we can see here?
No human, exactly. Well done. Very good. So what really happened in the third industrial revolution is we introduced what we call computing technology. And we move from analog technologies to digital technology. So digitalization is also one thing that made the third industrial revolution stand out from the first two. So in the first one, what really powered the revolution was the steam engine. And in the second one, we have machine. But then we still have people involved in the productions and also in the factory. But starting from the third industrial revolution, then you see that the the missings of human interventions in the production. Okay, so that is very important. That actually marked the first new phase of humankind, where we really rely on machines and automation to do the work. And finally, the fourth industrial revolution, the Industry 4.0. Okay, so here you can see that not just we don't have so many people involved in the productions and the manufacturing of products, we also have computers that can connect to each other, and then we have robots that can understand and not just follow commands, but also react to commands and situation. And all these reactions that the robotics industry can perform is based on the connection that we can have through Internet of Things. That based on the amount of real-time data that's transferred, that's flowed through the network. This is when we introduce the concept of cyber physical system. This basically means that we connect the physical devices, the physical system, with the digital system. This is where we really at the peak of our performance. Okay, so I hope you can see here the connection or the transition between four different industrial revolutions, right? So when you come out there and talk to people about Industry 4.0, I hope that you have a background and some understanding to tell people that it's not just we have a bunch of revolutions that people just make things faster and more productive. It's the fact that we move from very simple tool to engine to machine to digital machine and finally to very smart and very intelligent machine. Okay, so let's move on. So I hope let's give you some background about Industrial 4.0 and Industrial Revolution in general. Here, I want to talk a bit more about Industry 4.0 and what really make Industry 4.0 stand out from the rest. Okay, so let's have a look at this data together. Okay. All right, so let's go back to my slides.
All right, so that was a bit about robotics, and well, in this case, just a robot arm. I just want to ask you guys a question here. So, what are the features of a manufacturing robotic arm from that little clip that we just saw? Accuracy. Yeah, absolutely. Huge. Yes. Well, to be more productive, it should be big. Strong. Help people upgrade their hand. Well, absolutely as well. I mean, we do build robotic arms that help people to do new things around the house as well. What else? I want you guys to focus on features like accuracy, for example. Round the clock work, very good. 360 movement, very good. All right, so 360 movement, for example, is flexibility. All right, so the arm is supposed to be flexible. A robotic arm is supposed to be flexible as well. All right, the second features is can lift and hold heavy weights, so strong, right? Automatic, somebody say. So the third one can be allocated to numerous tasks. Now this is possibly a lot more important than the first two features. You don't want to spend millions of dollars to build a robotic arm that cannot do only one single thing. Right, so we want the robotic arm to be able to not just move around flexibly, not be able to pick something very heavy, but also to be able to pick different things and do different tasks. High precision. Okay, so it's very important to be able to pick up the object and drop it down at a different location in a high precision. And safety features. Okay, so I haven't seen, oh wow, somebody just say safety here, that's very good. Okay, I like what I'm seeing here. So it's very good, very important to be safe. Even though we start seeing less people in smart manufacturing and factories like this, but safety is of most important features for a robotic arm like this. And finally, programmable. Can learn to do things. That's very good. So I can see that you guys get most of the features here that I want to demonstrate to you. And in fact, today with Baxter, I want to demonstrate these features as well. Especially the capacity to be programmable. If the arm can be programmed, it can then be useful for numerous tasks, and also it can be more precise, and it can be flexible. Okay, so that Baxter, now that we want to talk next. So just a bit of background on Baxter. So it's a robot that's been built and produced by Withing Robotics. Now we got it here in MIT Vietnam for I think about 2 years now, and it's been very useful for students here to work with in their robotic programs. But the few things about Baxter is that it's very versatile. Okay, it's built to demonstrate manufacturing tasks. It's equipped with a camera and 4 sensing actuators. So basically, every joint there, we have some sensor coming that help robot like Baxter to be able to detect things and do things accordingly. Being able to control movement, can adapt to changes in the environment. Now that's something you need to figure out for yourself. And finally, the user can program a new task simply by moving his arm around. Okay, and I'll show you how you can actually do that in our little demo later. Okay, then there's some more information about Baxter here, and
just to give you a bit more information about it. Okay, so Baxter can be programmed to perform complex sets of action. Vectors can be controlled from your regular PC. Programming can be done as Python script or shell script. As a matter of fact, the kind of activities that we do today are very much through Python and shell script. But trust me, I won't get you to do any programming today. Okay? And finally, different from traditional industrial robots, Baxter is built for educations and research purposes. All right, somebody asked here, how many phases does Baxter even have? Well, I guess it's really up to you. If you know how to program Baxter, you can make him do any phase of expression you like to have. Okay, so let's come to our demo. Now I want you guys to have a look, pay attention on Baxter again. And I want Baxter to say hello to everyone here in the workshop. There. So what do we see here? I can see the Baxter very happy. Okay, so then you guys are ready? Baxter, are you ready? Oh, okay. So somebody asking about different phases. I can see the Iron Man face there. So I guess Baxter is serious now. So on the chat box, you can see that there's a link. So what we have prepared today is a website, a web portal, where you can interact with Baxter through a string of actions. Okay. Let's see, I will share my screen with you as well. Okay, there. So you can see my website over there. And on the website, what we have on the right-hand side is some action options. A, B, and C are three different locations that you can see on the table there. And then we have action like pick, which means we use the gripper there to pick up an object. In this case, the red object you can see on the table. And then drop means that we release the gripper and release the object on the table, hopefully. And release, drop means Baxter will move the arm down to the table level. And release means we release the gripper to release the object. And finally, lift means that we move the arm up, ready to move to a different location. So you can put your name on the text field there, and you can select some option, and you can submit it. Now, if your sequence of actions is validated, then you will see that your name and sequence of action there will go to the left-hand side. So there's a sequence list there. Hopefully you see your name there with your list of actions there. And we'll try to get Baxter to do that for you. Now to demonstrate this, I'm going to do a very simple sequence of action. I'm going to put my name here. So, and at the moment, I can see that the object is in location C. So I want Baxter to move to location C.
drop down the arm, and then pick the object, and lift up the arm, and move to location A. Drop the arm down to the table level, and release it, and lift up the arm again. So let's see if this could work. So I can submit that. Oh wow, I can see a lot of sequence information over here already. So somebody has been playing with this already. Okay, I have to refresh my web page. Okay, very good. Very good. So I don't know where we're up to now. So Baxter should be doing something. I think Baxter have done. Just now I saw somebody trying to move the object from A to C. Oh, okay. So my action has been done there. Very good. Okay, so Max here have put another sequence action in. So A drop pick lift, C B drop release. Okay. Okay, so we're doing something there. Oh, we missed it. Okay, so in this case, so precision hasn't up to expectation yet. Okay, so the object was a little bit slightly to the front, I think, and the grip missed it. Just a little bit. Okay, so I can see a list of sequence here that people have put in. Is there any question regarding this sort of activity? Okay, so I haven't had a look at the list of questions here. I will try to have a look at this and see what else in here we need to address. Okay, so what I want to demonstrate to you guys today with this demo is that Baxter can be easily programmed, and it can be programmed to do very, very fun things. So before the start of the workshop, you saw Baxter doing the waving. You can change the facial expression, but more importantly, it can be programmed to pick up things, move to different locations, and not just that, it can be programmed to do things like playing chess or playing tic-tac-toe. Okay, so I leave that for you guys to explore once you become an RT or SSC student. Okay, and I think that's it today for the demo. Is there any question before we move on to the program introductions and information session? Can Baxter cook too? Well, you have to install a kitchen in SSD before we can start exploring that. It's different from computer program, absolutely, yes. But you will have to start from the scratch, where you have to learn a bit more about computer programming first, things like Python and JavaScript, before you can start working with Baxter. Okay. So I'll end the demo today, and thank you very much for your enthusiasm and also for your attention. And I hope you have fun there just now with Baxter. Okay, hang on.
xong rồi đó mọi người. Xong phân xong rồi đó.